tiếp theo chương trình sẽ là ca khúc Plau Sông Hồ mà đồng chí Giang Cao Báo. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tiếp theo chương trình sẽ là bài múa xuân sẻ trên thành phố do các bạn chào trả lại. Thank you.